cái lá cờ Kaka ban tiếp chào lúc cho xe Mourinho hai đại chủ mà nè này vĩnh chỉ cùng vùng vực là ở bồng phốt để khuôn thọ ban lấy ao vì đã bỏ ra bỏ Brazil cái lá cờ Kaka để giết tha khuôn ban tiền sốt vì cùng vùng vực lộ ở Carlos Ancelotti tràn chiêng pe quạt lên ao lúc cho xe Mourinho chắc đang ở đất sai bom ra rụng ní để thọ ban trên nè bị rụng vòn bẩn lần đó cả bị nằm bị bòn bầm bì rụng ní ban chấm nai pe pra mui chnam chi mui nang kru bong wak krom Everton pai chap bon ku lok Ancelotti ne ai club AC Milan mon pe da phlas te leng oi krom Real Madrid knong chnam 2009 mon ta pon no mon top pi lok kru bong wak dombong robos kwat ne ai tak dai Bernabeu nu ku lok Pellegrini ko ban chak cheng teu ko trou ban chou chumnuoh doy lok Jose Mourinho veng khả năng đáp đề đặc ca ban chấm nai pe chấm mùi nâng kru bóng vật sân chết Portugal rụp ní ở rời dạ pe 7 năm phần tay chẳng nam mạnh đòi này dưới này khăn bọt sống phía chấm mùi nâng tù tù Sky Sport lúc vi đạo bó rốt đã miên quay xem sắp rộng 7 năm rụp ní hạ đồ chí miên ca cao thật xa khăn chấm phù vị thi xa đặc nòm bó rộng bó lục Ancelotti chí chương vị thi xa rộng bó lục cho xe mở rổ nhô lớp vi ní tật tiết cả là có cả các bạn để dạy thả cụ bóng bóng tăng ổ đã khi nhóm thơ lọc bàn lên áo cứ khi nhóm bàn riêng sốt ở vầy mối vì phụ cột một nụ rõ khí cứ đại nẹ thơ lọc bàn thơ ca chỉ mùi cứ ai bằng riêng nẹ bì ở vầy mối đại mình cụ ở chứa rồi có đôi chia bà chạy kẻ tẻ rồi có chia rương toa khuôn ở tê phần tay lô khá lo anh sơ tí cứ chia bố rõ đại là ổ bóng phốt xâm rạp khi nhóm rút quát ban dọc ở vây đài là ổ bóng phốt trên việc nhóm tờ lúc ban bánh to tiệt thả hai xâm rập ế giá bót đã cụ ở chập ở rộng bóng phốt đài cụ bóng vật rụng nửa miên cứ tam cầu nất rộng bóng nhóm cứ xâm mạng tập hiệp rộng bóng quát nơi khăn ông ca cực cổ mà nô ca cực cổ cứ chia chung nơi xâm khăn khả lạng nà chỉ ca bất quát cứ bất chia bụng cái khăn và chạy kể tế hai quát chôn bị ca bật quát nâng ở vây chẳng ổ phần tay bảo priếp thiếp đài quát cực cổng cả là cò nút cư chi ở vầy để khuyên chất bằng phần